Đây là một nhà hàng mà mình rất tự tin mỗi khi giới thiệu các món ăn ngon của miền Tây đến với bạn bè quốc tế mỗi khi mà họ sang thăm Việt Nam. Nó đơn giản chỉ là những món cơm nhà mà mình hay ăn, nhưng tại nhà hàng này, họ đã vận hành rất chỉnh chu, trang trọng nhưng không cầu kỳ, và những món ăn của Việt Nam nó được là chính nó chứ không cần phải thêm thắt bất cứ nguyên liệu đắt tiền nào. Điều này đã giúp cho mình có thể truyền tải được trực quan nhất cái tính sắc son và tính dung hòa, không chỉ là ẩm thực mà kể cả con người của vùng sông nước Cửu Long. Và thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên đường Cách mạng tháng 8 và bên tay phải của chúng ta chính là đường Hồ Xuân Hương. Mình sẽ rẽ phải vào đường Hồ Xuân Hương và đi thêm chừng 200m nữa là sẽ gặp nhà hàng Cơm Niêu Sài Gòn, có địa chỉ tại số 59 đường Hồ Xuân Hương, phường 6, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là một nhà hàng cơm niêu ba miền các bạn, nhưng sau vài lần trải nghiệm thì mình thấy bếp ở đây họ làm món ăn miền Tây là hợp với gu mình nhất. Vị trí thì ở trung tâm và không gian thì cũng rất là truyền thống, nên hầu như là trong vài năm trở lại đây, mỗi khi mà có dịp tiếp các đối tác thì Cơm Niêu Sài Gòn là mình hay chọn cho các bữa ăn trưa. Đặc biệt là ở khu vực này, một sảnh bàn được bố trí gọn gàng và nho nhã, với ánh sáng là ánh sáng tự nhiên, được lấy từ lớp kính trần có phun sương và cách nhiệt, nên ngồi ở bên dưới các bạn sẽ không hề thấy nóng, mà ngược lại, cảm giác khi bước vào là rất tự nhiên, không chỉ bởi những vật liệu thân thiện mà còn là cách phối màu, cách bố trí máy lạnh rất là thông minh. Bữa trưa hôm nay thì nhà mình đi 4 người. Đối với nhà hàng này thì mình gọi món cũng không cần menu ha, vì đã quá quen thuộc rồi. Tuy nhiên mình cũng sẽ giới thiệu sơ qua cho các bạn biết về mức giá cũng như là các món ăn mà mình thường gọi khi tới đây. Cụ thể thì Cơm Niêu Sài Gòn là một nhà hàng phục vụ các món ăn của cả ba miền Bắc, Trung, Nam, cho nên số lượng món ăn ở đây là rất nhiều. Đếm sơ sơ thì cũng phải hơn 500 món và mức giá dao động trung bình mỗi món là sẽ từ 2 cho tới 300 ngàn. Điểm cộng là nội dung thực đơn được trình bày rõ ràng, các món mới được xếp đầu tiên, cũng như là sự nhấn mạnh về mặt hình ảnh đối với những món ăn truyền thống mà nhà hàng muốn gây ấn tượng đối với những ai chưa từng ăn món Việt hay không biết tiếng Việt thì vẫn có thể hình dung được thông qua tên tiếng Anh và hình ảnh minh họa. Còn điểm trừ thì cũng không hẳn là điểm trừ, vì nhà hàng có quá nhiều món đi và một số món được đôn lên làm nổi bật, nên việc các bạn trong lần đầu tiên tới đây nhìn không quen mắt hay là bối rối trong việc chọn món thì cũng là điều dễ hiểu ha. Để tóm gọn lại thì chúng ta có thể tìm món nhanh theo hạng mục nguyên liệu. Ví dụ như là mình thích ăn cá kho hay là sườn chiên đi, thì chúng ta cứ tìm những trang có liên quan tới heo và cá. Còn nhanh nữa thì cứ hỏi các bạn nhân viên. Đây là một trong những nhà hàng có đội ngũ nhân viên nắm thực đơn và kỹ năng tư vấn tốt nhất mà mình từng biết. Bên cạnh món mặn thì nhà hàng cũng có phục vụ thêm những món chay như chả giò, canh chua, đồ kho và đồ xào. Chúng ta có thể gọi thêm. Còn tráng miệng thì họ có chè theo ngày, trái cây và các loại thức uống quen thuộc của vùng nhiệt đới. Thực đơn trưa nay thì mình gọi chủ yếu là 5 món chính, bao gồm các loại mắm, gỏi, khô, đồ kho, đồ xào và một tô canh. Đây là thực đơn mà mình thiết kế dựa theo sở thích của ba mình. Đi cùng là một tiêu chí là nó phải kết hợp được các loại nguyên liệu đặc sắc của miền Tây như là tôm cá, khô mắm hay thậm chí là cả bông và trái luôn. Ẩm thực miền Tây mình đẹp lắm các bạn. Chỉ tiếc là những gì mà mình có thể truyền tải được trong clip này nó cũng như là một giọt nước của dòng Mekong, không sao kể hết được. Nhưng chí ít là thông qua một phần nhỏ của bức tranh, mình muốn các bạn hiểu rằng ẩm thực Nam Bộ rất là gần gũi, nó không có cái tính cao sang trượng giả mà chỉ xoay quanh những sản vật tự nhiên. Nguyên liệu thì dễ kiếm, nhưng hương vị thì khó tìm. Hiện tại trước mắt chúng ta là bạn này đang đập một niêu cơm cháy đó các bạn. Biểu diễn đập niêu là một trong những hoạt động thường thấy tại Cơm Niêu Sài Gòn. Sau khi cái niêu cơm đã được đập bể thì phần cơm cháy sẽ được hai bạn đứng ở hai đầu tung hứng với nhau. Hình thức này thì có hai mục đích chính. Thứ nhất là để tạo cho khách hàng cái cảm xúc vui vẻ, thoải mái. Và thứ hai là khi mà đập niêu cơm thì cái phần cơm cháy lấy ra nó mới được trọn vẹn. Và trong lúc được tung hứng thì những mảnh vỡ còn sót lại nếu có, nó cũng sẽ bị văng ra hết. Xét về tính chất thì đây là một món ăn chơi mà mình có thể ăn cùng với mỡ hành, mè hoặc là chấm chung với các món kho đều được. Nói ra thì các bạn cũng đừng cười là nhà mình không có nếp mời cơm ha, mà bữa ăn sẽ bắt đầu bằng 4 chữ ăn đi mấy đứa của ba mình. Sau đó thì ai muốn ăn gì ăn từ tốn, ăn lịch sự là được. Đối với người lớn tuổi thì con cháu thường là sẽ gấp riêng những miếng thịt mềm và dễ cắn để sẵn một bên cho người lớn được thuận tiện hơn. Trong thực đơn hôm nay thì mắm Thái là món mà ba mình thích nhất. Nó cũng là một loại mắm dễ ăn
và rất phổ biến, điển hình là ở vùng Châu Đốc, An Giang. Với ruột mắm là thường được làm từ thịt cá lóc phi lê, còn cái sợi cam cam mà các bạn đang thấy đó chính là sợi đu đủ. Khi ăn thì mình sẽ ăn chung với thịt ba chỉ, đi cùng là một vài loại rau thơm và dĩ nhiên là không thể thiếu được chén cơm trắng. Tại Cơm Niêu Sài Gòn thì mắm Thái của họ mình thấy khá ngon, nó sẽ không thiên quá nhiều về vị mặn hay ngọt mà nó ở mức trung bình để phù hợp với khẩu vị đại trà. Và sợi đu đủ thì cũng rất giòn và tươi nha, nó không có bị hôi ê. Khi nhai cùng cơm trắng và thịt luộc thì cái phần nước ớp lúc này nó lại tiếp tục được tiết ra rồi thấm đều vào cơm, vào mỡ và nạc heo. Mình nhai chậm thiệt chậm các bạn. Hoặc trong khi nhai thì mình vẫn có thể bồi thêm một vài cọng húng quế hay tía tô. Cảm giác lúc này có thể nói là miệng thì ăn mắm, nhưng mũi thì tỏa mùi hương. Thậm chí là không cần thịt luộc luôn, chúng ta vẫn có thể ăn mắm với cơm không hay là cháo trắng cũng đều rất ngon. Còn đây là gỏi xoài khô cá sặc, một món ăn mà mình nghĩ là không có gì xa lạ đối với người miền Tây, nhưng đối với những nơi khác thì nó sẽ hơi lạ một chút. Lạ về hình thức, lạ về cách ăn và lạ về cả cách phối trộn các nguyên liệu. Không đâu mà ăn cơm với trái cây nhiều như người miền Tây, không chỉ là xoài mà còn có chuối, mít, đu đủ, dưa hấu, nói chung là rất nhiều. Và gỏi xoài khô cá sặc là cái món mà mình thấy nó độc đáo nhất bởi cái hương vị mà nó đem tới cho người ăn là vô cùng thẳng thắn. Đó chính là vị giòn chua từ xoài, vị mặn mòi từ khô và đi cùng là một chút mùi nắng trên lớp da cá, rồi kết lại là những giọt nước mắm kẹo ngọt ngây. Xoài thì vẫn giữ vị chua của xoài, cá thì vẫn giữ vị mặn của cá, trước sau như một, đó gọi là sắc son. Và khi ăn cùng với những món ăn khác, mình có thể ăn cùng lúc mà không sợ món này lấn át món kia là nhờ vào mắm và các loại nước mắm. Đây gọi là tính dung hòa. Mâm cơm Nam Bộ với mình là không ăn theo món các bạn. Mâm cơm Nam Bộ là ăn cùng lúc và ăn cùng nhau. Kể cả là ở những món kho hay là canh. Kho mà lỡ hơi mặn thì mình vẫn có thể chan thêm canh, ăn với cơm là điều rất bình thường. Tại Cơm Niêu Sài Gòn thì họ kho rất là vừa rồi, đặc biệt là cái món tôm càng kho tàu, mình thích ăn ở đây nhất. Cực kỳ thơm gặt luôn, màu sắc thì cũng rất đẹp. Bên cạnh đó còn có một chút hương thơm từ hành tỏi phi. Vị thì tiếp tục là vị mặn ngọt vừa phải. Và điểm cộng lớn nhất và cũng là lý do mà mình thích ăn tôm càng kho tàu ở đây, đó chính là cái chất thịt tôm của nó không có bị teo hay bị săn cứng lại, mà phần thịt khi cắn từ đầu cho tới đuôi nó vẫn có một cái độ mềm ẩm tự nhiên. Ai mà ăn được đầu tôm thì mình cũng nên thử ha. Nhà hàng họ đã làm sạch cho mình hết rồi. Mình có thể mút nhẹ hai cái phần vỏ ở hai bên má tôm. Cái chất ngọt nó ra vô cùng dồi dào luôn các bạn. Phần nước kho còn lại thì mình có thể chấm chung với bông bí để tăng thêm hương vị cho bữa ăn, hoặc là rưới lên cơm cháy mỡ hành, ăn nó dẻo dẻo, giòn giòn cũng rất đậm đà. Cơm cháy ở đây thì nó là cái kiểu giòn và hơi chai từ nồi đất các bạn nha, chứ không phải là kiểu giòn rụm được áp chảo, nên một số bạn có thể sẽ không thích loại cơm này. Và cuối cùng là canh chua cá bông lao, tô mình gọi là tô lớn, có thể ăn được từ 4 cho tới 5 người. Cá bông lao là mình gọi theo nhà hàng. Cái này thì mình phải nói trước, không phải chê mà là dành cho những ai đã từng ăn những con cá bông lao tự nhiên. Thì khi tới đây mình đừng có kỳ vọng quá nhiều, vì nó sẽ hơi khác với những con cá mà các anh chị đã từng ăn. Nhưng tổng lại, chất thịt cá vẫn ở mức chấp nhận được. Canh chua có độ chua rất dịu, me ngon và các loại rau giá, dọc mùng, đậu bắp được nhà hàng định lượng cũng khá vừa ăn. Có thể nói là ăn vừa hết cái thì cũng gần hết nước, rất khéo. Và kết lại, Cơm Niêu Sài Gòn là một nhà hàng mà mình tin tưởng rất cao trong việc chọn làm nơi họp mặt cũng như là gặp gỡ các đối tác, mà bên cạnh công việc, nếu họ còn muốn tìm hiểu thêm về ẩm thực Nam Bộ thì thường mình sẽ dẫn tới đây. Giá thì chắc chắn là sẽ cao hơn so với nhu cầu ăn uống thường ngày, nhưng xét về mặt chất lượng món ăn, dịch vụ và vị trí mặt bằng thì Cơm Niêu Sài Gòn vẫn là một địa điểm mà bạn có thể vừa ăn ngon, vừa có một không gian hợp lý để họp mặt gia đình hay là tiếp khách. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.